Xin chào các bạn và chào mừng các bạn đến với cả channel của mình. Mất điện thoại là một điều mà không một ai mong muốn xảy ra. Thế nhưng nếu một ngày đẹp trời mà chiếc điện thoại thân yêu của bạn biến mất thì bạn phải làm sao? Cách đây 2 ngày thì em trai của mình trên đường đi thi đã đánh rơi cái điện thoại. Không thể nào bỏ thi để dành cả buổi đi tìm điện thoại, đúng không các bạn? Vì tình huống rất là gấp, thế nên là mẹ mình và mình đã nhảy ra ứng cứu. Trong video này thì mình sẽ chia sẻ với cả các bạn 7 bước để làm thế nào mình có thể tăng khả năng tìm được chiếc điện thoại của mình. Và các bạn chờ đến cuối video xem sau khi áp dụng 7 bước này thì mình có tìm được điện thoại cho em mình hay không nhá. Hôm đấy thì mẹ mình cứ gọi liên tục, cứ 5-10 phút lại gọi một lần để xem có tín hiệu hay không. Khi mà mình vừa mới biết chuyện đấy xảy ra, mình bảo mẹ mình dừng lại ngay. Khi mà mình gọi quá nhiều thì cái điện thoại nó cứ rung bần bật lên và mọi người xung quanh có thể sẽ để ý và giúp mình, hoặc có thể sẽ nhặt lên và lấy đi mất trong trường hợp tệ nhất. Thế nên chỉ gọi một cuộc để xem là điện thoại còn tín hiệu hay không. Bước thứ hai là chúng ta sẽ định vị điện thoại của chúng ta ở đâu, vì điện thoại còn tín hiệu và còn 3G, đúng không nào? Bây giờ thì chắc không có ai mà mang điện thoại ra ngoài mà không bật 3G lên cả. Để định vị và xử lý được thì mình khuyên các bạn là nên diễn tập một chút ở nhà nhé. Mình phải quen với việc là định vị xem điện thoại của mình ở đâu khi mà mình không có điện thoại của mình ở xung quanh. Với iPhone thì chúng ta vào iCloud.com/find này. Android thì chúng ta vào trang google.com/android/find. Samsung thì cũng là Android, nhưng mà nếu mà các bạn tìm qua Samsung ấy thì nó có nhiều tính năng hơn rất là nhiều. Mình là người dùng iPhone mà hôm đấy mình bất ngờ luôn, tại vì vào trong đấy có quá nhiều tính năng mà để có thể tìm được điện thoại của mình đảm bảo là những người dùng Samsung mà biết cách tìm ấy thì cái khả năng tìm điện thoại sẽ cao hơn người dùng iPhone, iOS rất là nhiều. Khi mà mình khóa điện thoại xong ấy là bất cứ ai nhặt được, không thể tắt nguồn được điện thoại mọi người ạ. Không tắt nguồn được luôn ấy, điện thoại lúc nào cũng on như thế. Cái điện thoại Samsung ấy nó còn có một cái là nó gửi cho mình tất cả danh sách những wifi mà nó đang bắt được ở xung quanh, để điện thoại mình cũng dò được những cái wifi xung quanh đấy ấy. Chưa phát chuông vội nhá, thử dò wifi xung quanh đấy xem là mình đã gần đến chỗ đấy chưa. Trời ơi hay dã man. Samsung thì chúng ta có thể vào findmymobile.samsung.com, hoặc là chúng ta lên Google search từ khóa là Find My cộng với cả cái điện thoại của mình, Find My iPhone, Find My Android, Find My Samsung. Vào đó và xem là vị trí của điện thoại ở đâu. Nếu điện thoại mà ở những vị trí chúng ta đã đi qua ấy, thì khả năng là chưa ai nhặt được. Còn nếu nó ở một vị trí lạ thì có lẽ là có người đã nhặt được rồi các bạn ạ. Bước tiếp theo chúng ta cần khóa cái điện thoại của mình vào. Khi mà vừa mới đăng nhập vào khóa luôn, khóa ngay lập tức các bạn ạ. Điện thoại bây giờ rất là thông minh, và khi chúng ta mất điện thoại thì màn hình khóa mình có thể thay bằng một dòng chữ, một dòng tin nhắn để những người tốt nhặt được có thể gọi điện lại và trả cho mình. Hôm đó thì mình đã bảo em mình gửi ngay mật khẩu và email để mình đăng nhập vào, mình khóa điện thoại và mình ghi dòng chữ là nhặt được điện thoại, vui lòng cho mình xin lại qua số ABCXYZ, để khi mà người ta nhặt được điện thoại thì người ta nhìn thấy dòng chữ đấy, có thể người ta sẽ gọi điện và người ta trả lại cho mình. Thứ 5 là các bạn nên sao lưu lại dữ liệu của mình, ít nhất là danh bạ này và ảnh và các thông tin cần thiết. Nếu như các bạn chưa kịp sao lưu lên, trong trường hợp tệ nhất là các bạn phải đổi điện thoại, đúng không? Thì khi mà mình đăng nhập tài khoản vào điện thoại mới thì những dữ liệu đấy nó còn hay không, và mình có cần những dữ liệu đấy không. Tiếp theo là mình sẽ chạy ngay đến cái chỗ đó để mình nhặt điện thoại của mình, đúng không các bạn? Đi theo định vị, và định vị thì mình cứ 5-10 phút mình lại định vị lại một lần để xem nó có di chuyển vị trí hay không. Trời ơi, hôm đấy trời mưa to mọi người ạ, đường bẩn dã man, lại còn lạnh chứ. Mấy hôm trước thì nóng, xong hôm sau thì lạnh, mình cũng không để ý thời tiết ấy. Ôi, chạy ra ngoài kiểu run cầm cập luôn, nhưng mà vẫn phải cố. Chẳng nhẽ ra đến nơi rồi mà không tìm nổi cái điện thoại thì vẫn on. Và đây là một số thước phim khi mà mình đến nơi gần chỗ cái điện thoại đó.
mẹ mình lúc đó khi mà xác định được cái bán kính của điện thoại rồi thì cũng đã cố gắng hết sức tìm từng bụi cây, tìm từng chỗ một, từng cái chỗ cống luôn mọi người, và chạy sang nhà người dân xung quanh để hỏi. Bước cuối cùng, khi chúng ta gần điện thoại lắm rồi và vẫn chưa nhìn thấy điện thoại đâu thì chúng ta hãy ấn nút phát chuông nhé. Phải chắc chắn là khi chúng ta thật gần điện thoại rồi chúng ta mới phát chuông, đừng có mà ở xa 5-10 cây xong rồi phát chuông để tất cả thế giới nhìn thấy sau đó nhặt điện thoại chúng ta nhé. Tại vì chúng ta không biết được là cái người nhặt điện thoại của mình là người tốt hay người xấu, đúng không? Thế thì hôm đấy khi mà mình đến gần đến nơi rồi, mình thấy một đống wifi, chính xác những tên đấy rồi, mình bắt đầu ấn nút là play sound, tức là nó bắt đầu kêu lên. Nó sẽ kêu kể cả khi mà bạn để chế độ im lặng luôn. Mình ấn play sound nhiều quá thì mình mới phát hiện ra là điện thoại không định vị được nữa, mặc dù pin nó vẫn còn nhiều. Wow, và lúc đó dần dần mình đã hình dung ra được cái người mà nhặt được điện thoại của em mình ấy, mọi người không tắt được nguồn đi nên là cứ để điện thoại ở đấy, nhưng mà điện thoại nó kêu quá nhiều nên là người ta rút được sim ra, còn pin thì không rút được nên cứ để điện thoại ở đấy. Mình cũng cứ cố gắng đi xung quanh và tìm, mà mình không tìm dưới đất nữa, mình bắt đầu chạy qua các nhà để mình hỏi và mình dò theo cái sóng wifi. Cái giải pháp cuối cùng là em mình cầm theo đồng hồ đến gần xung quanh ấy. Khi mà đồng hồ gần điện thoại thì đồng hồ có thể khiến điện thoại kêu được qua Bluetooth. Thế nhưng mà có vẻ như là các nhà xung quanh nhiều tường quá nên là cái Bluetooth nó không qua được qua đồng hồ mọi người ạ. Chỉ có cái điện thoại là bắt được wifi thôi. Dù đã cố gắng hết sức có thể và định vị được cái điện thoại của mình trong bán kính nào, nhưng nhà mình vẫn không thể tìm được điện thoại. Đến bây giờ nhìn lại thì mình không hối hận nữa, tại vì mình đã cố gắng hết tất cả cái khả năng của mình rồi. Và cái người mà giữ điện thoại ấy, họ không muốn cho mình trả lại cho mình thì là cái mình không kiểm soát được. Mình hy vọng là em trai mình hay là mọi người nhà mình cũng sẽ cẩn thận hơn trong thời gian tới. Nhiều lúc mà không nhìn thấy điện thoại mình xung quanh ấy, mình cũng bị giật mình lắm mọi người. Giơ ngay đồng hồ lên mình bấm, nó có cái Ping My iPhone này, thì cái điện thoại nó sẽ kêu như thế để mình chạy ra mình đi tìm điện thoại. Nhất là khi đi tập mang theo điện thoại, đi máy nọ đi máy kia xong rồi quên lung tung hết cả lên. Bản thân mình thì mình còn nhắn tin cho mẹ mình cả cái cách mà vào điện thoại của mình để định vị được. Đấy là một cách rất là hay, khi mà mình mà bị rơi điện thoại mình có thể gọi điện cho mẹ mình ngay để mẹ ơi, mẹ vào chỗ này, mẹ định vị xem điện thoại của con ở đâu được không. Hoặc là đêm hôm mình không có về mà mẹ mình muốn tìm mình mà gọi điện không được chẳng hạn, thì mình nghĩ là cũng không có vấn đề gì khi mẹ định vị được vị trí của mình. Thế thôi, đấy là cái video của mình ngày hôm nay. Hy vọng là các bạn không cần phải sử dụng những cách này để tìm cái điện thoại của mình, tức là các bạn không bị mất điện thoại. Nhưng mình cũng hy vọng là qua video này thì các bạn cũng đã biết được cách khi mà rơi điện thoại chẳng hạn thì các bạn phải làm như thế nào. Các bạn nhớ sau video này thì hãy dành 5 đến 10 phút để thành thục cái việc đăng nhập vào các trình duyệt, các máy khác để định vị được điện thoại của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy video này có ích, đừng quên cho mình một nút like, chia sẻ với cả bạn bè, đăng ký kênh của mình. Và chúc các bạn luôn vui, luôn khỏe. Stay healthy, stay happy guys. Bye!